Tôi phá cách tham gia buổi bảo vệ tốt nghiệp tại Đại học Khoa học Kỹ thuật Hoa Trung đầy dãy đại lão. Khi tôi khoác lên mình bộ đơn binh Côn Luân, giáp ngoại cốt truyện tự nghiên cứu, một cú đấm tung ra tạo thành tiếng nổ khí. Ba vị nguyên lão cấp quốc gia lập tức sững sờ. Lão Lam, những tác phẩm này là cái thứ gì vậy? Xem mà đau cả mắt. Nếu toàn là những thứ hàng này, thì lần này coi như đi công cốc rồi. Vài năm gần đây, trình độ kỹ thuật của sinh viên đại học trong nước đúng là ngày càng đi xuống. Đến cả trường Hoa Khoa cũng không tìm ra được mấy nhân tài nổi bật. Hai vị viện sĩ nói vậy có phải hơi sớm quá không? Chẳng phải vẫn còn một nửa tác phẩm nữa sao? Thiên tài thường hay ẩn giấu ở cuối cùng đấy. Trước khi đến tôi nghe ngóng được, Ái Đại Pháo hôm nay phá cách mang tới một học sinh trung học. Nghe nói vô cùng ưu tú. 10 năm trước Ái Đại Pháo bị chèn, ép khỏi trung tâm quyền lực của chiến khu Chỉ Cao, đến trường Hoa Khoa giảng dạy. Ông quả là có công lớn đấy. Thế nào, định làm khó một chút không? Học sinh trung học à? Vậy tôi phải xem cho kỹ mới được. Để xem những năm nay Ái Đại Pháo đã đào tạo ra loại hàng gì ở trường Hoa Khoa. Ha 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 ha, lúc này Ngô Thiên đầy hòm trang bị đi tới bãi đất trống trước bục chủ tịch. Chào ba vị giám khảo. Dự án tôi mang đến là giáp ngoại cốt truyện đơn binh và nghiên cứu thực chiến lắp đặt tên lửa dẫn đường siêu nhỏ. Cái gì? Giáp ngoại cốt truyện? Ba vị đại lão nhìn nhau, ánh mắt đầy vẻ nghi hoặc. Cậu học sinh Ngô Thiên, giáo sư Ái chưa từng nói với cậu kết quả cuối cùng của dự án cấp quốc gia này sao? Tôi biết dự án này vào đầu năm nay đã tuyên bố thất bại và chấm dứt rồi. Biết mà cậu còn dám làm dự án này, lại còn là tự nghiên cứu một mình. Quả nhiên là học trò của Ái Đại Pháo, giống hết thầy của mình, vẫn cứ không đáng tin như vậy. Cậu nhóc này cũng thú vị đấy. Cũng không giấu gì cậu, dự án cấp quốc gia về giáp ngoại cốt truyện đơn binh là do tổng bộ trang bị của chiến khu Chỉ Cao khởi xướng, mà người phụ trách chính là tôi. Cũng không biết là ai cho cậu dũng khí dám thách thức loại dự án do viện sĩ chủ trì phát minh, nghiên cứu viên tiến sĩ tham gia, 3 viện nghiên cứu cấp quốc gia hợp tác, mà cuối cùng vẫn thất bại. Thưa thầy, quy tắc là để phá vỡ. Mời ngài xem qua nghiên cứu của tôi đã. Ngô Thiên mở hòm trang bị, lấy ra các bộ phận của bộ giáp, thực hiện một loạt thao tác. Bộ giáp hợp kim màu đen mở này mặc trên người Ngô Thiên, giống như một chiến binh tương lai trong phim khoa học viễn tưởng, bước ra đời thực. Chẳng lẽ là tên lửa siêu nhỏ thật sao? Thằng nhóc này chế ra cái thứ quái quỷ gì vậy? Ba vị đại lão lập tức bị bộ giáp ngoại cốt truyện phong cách viễn tưởng này thu hút ánh nhìn. Bộ giáp ngoại cốt truyện này của Ngô Thiên sử dụng vật liệu hợp kim kiểu mới, trước ngực còn trang bị thiết bị động lực, mà hành động tiếp theo của Ngô Thiên trực tiếp làm ba vị đại lão giật mình. Cậu giơ cánh tay lên, dùng sức vung về phía trước, ngay lập tức tạo ra một tiếng nổ khí. Tại các khớp nối còn có ngọn lửa xanh nhạt phun ra. Tiếng nổ khí vang dội khắp sân thử nghiệm nghiên cứu. Các chiến sĩ đặc chủng đến từ chiến khu Chỉ Cao ngay lập tức tiến lên trước bục chủ tịch, giơ khiên chống bạo động để đề phòng sự cố. Nổ khí ư? Điều này không thể nào. Tổng trưởng lý, chuyện này là sao? Tại sao bạn Ngô Thiên chỉ vung tay một cái lại xảy ra nổ khí? Tôi, với tư cách là Lý Kim Vũ, người hiểu rõ giáp ngoại cốt truyện nhất ở đây, cũng đờ người ra rồi. Tôi làm sao mà biết tại sao chứ? Tôi cũng là lần đầu thấy giáp ngoại cốt truyện đấm một phát ra được tiếng nổ khí đấy. Ngô Thiên không để ý đến sự kinh ngạc của người khác, tiếp tục thực hiện minh họa. Khẽ nhảy một cái đã dễ dàng vọt lên cao hơn 10 mét. Khi đáp xuống nghe một tiếng ầm, mặt đất bê tông đều bị đâm nứt ra vài đường. Vái trưởng, là ảo giác sao? Ba người dụi mắt thật mạnh, hoàn toàn không dám tin vào những gì trước mắt. Ngô Thiên diễn tập xong về phương diện tốc độ, đang chuẩn bị diễn tập tiếp hiệu năng sức mạnh của bộ giáp. Bạn Ngô Thiên, cậu đợi một chút. Dừng lại đã, cậu là nhân viên nghiên cứu, vạn lần đừng để bản thân bị thương. Ngài yên tâm, tuyệt đối không bị thương đâu. Bộ đơn binh này, giáp ngoại cốt truyện là do chính tôi nghiên cứu ra. Chẳng lẽ tôi còn không biết sao? Đừng. Ba vị đại lão vội vàng lên tiếng. Bây giờ họ đã phản ứng lại rồi. Bộ giáp ngoại cốt truyện động lực này không những không phải hàng mã, mà còn vô cùng thành công. Đồng thời nó cũng cực kỳ thử thách tố chất cơ thể. Ngô Thiên, cậu mau cởi bộ giáp ngoại cốt truyện này ra đi. Sau khi buổi bảo vệ kết thúc, tôi sẽ đưa cậu đến bệnh viện quân khu để kiểm tra toàn thân. Tuyệt đối không được để lại di chứng. Lưu Chí Huy, cậu đi mặc thử bộ ngoại cốt truyện đơn binh này xem. Rõ, thưa thủ trưởng. Lưu Chí Huy phấn khích tột độ. Anh ta là sĩ quan cấp thiếu tá của lực lượng đặc nhiệm chiến khu Chỉ Cao, chuyên phụ trách bảo vệ Lý Kim Vũ. Trước đó còn là một trong những người thử nghiệm dự án giáp ngoại cốt truyện cấp quốc gia. Bạn Ngô Thiên,
Đây là vì cân nhắc an toàn cho cậu thôi. Loại giáp ngoại cốt truyện thực chiến này gây tải trọng cực lớn cho cơ thể. Cậu đừng trực tiếp minh họa nữa. Đến đây, cậu lên đây. Đến chỗ chúng tôi giải thích kỹ càng cho chúng tôi một chút. Ngô Thiên ngồi ở giữa bục chủ tịch. Ba vị đại lão trực tiếp bao vây Ngô Thiên ở giữa, cùng nhìn xuống sân, nơi Lưu Chí Huy đang mặc bộ giáp. Báo cáo thủ trưởng, giáp ngoại cốt truyện đơn binh đã mặc xong. Xin chỉ thị. Theo các mục kiểm tra đã định của giáp ngoại cốt truyện đơn binh, hãy xác thực từng cái một. Chẳng mấy chốc, Lưu Chí Huy đã hoàn thành các mục kiểm tra phía trước, đi thẳng tới một bên, nơi có đầu xe tải vận chuyển thiết bị nghiên cứu. Chỉ dùng một tay, anh ta đã dễ dàng nhấc bổng đầu xe tải nặng 2 tấn. Cảnh tượng kỳ quái này khiến tất cả mọi người có mặt hoàn toàn kinh ngạc. Báo cáo thủ trưởng, xác thực hoàn tất. Độ cao bật nhảy vượt quá 10 mét, tốc độ chạy vượt quá 100 km/h, độ linh hoạt vượt mức điểm tối đa, trọng tải cực hạn vượt quá 4.000 kg. Nghe xong những dữ liệu này, ba vị đại lão hoàn toàn đờ người. Báo cáo thủ trưởng, tôi còn có một phát hiện quan trọng. Bộ giáp ngoại cốt truyện này đến cả người bình thường cũng dùng được, và hoàn toàn không bị thương. Điều này sao có thể chứ? Giáp ngoại cốt truyện bắt buộc phải là chiến sĩ đặc trùng mới có thể sử dụng bình thường. Đây là nhận thức chung của tất cả mọi người mà. Những bộ giáp ngoại cốt truyện đơn binh nghiên cứu trước đây phổ biến tồn tại vấn đề độ linh hoạt của khớp kém. Chỉ những chiến sĩ đặc trùng có tố chất cơ thể siêu cường mới có thể sử dụng bình thường, căn bản không thể đưa vào thực chiến. Mà bộ giáp ngoại cốt truyện do bạn Ngô Thiên nghiên cứu này lại vô cùng linh hoạt, đã đạt đến trạng thái tự thích ứng với người mặc, hoàn toàn có thể đưa vào thực chiến. Có thể nói đây chính là trang bị tác chiến đơn binh, mang tính cách mạng và lật đổ. Nghe xong lời của Lưu Chí Huy, ba vị đại lão lần lượt quay đầu nhìn Ngô Thiên, cho cậu giải thích vài câu. Chẳng qua chỉ là thêm vào một hệ thống khớp thông minh, thói quen hành vi mà thôi. Mọi người không nói nên lời. Biết bao nhiêu tiến sĩ, nghiên cứu viên nghiên cứu bao nhiêu năm như vậy, đều không đột phá nổi rào cản kỹ thuật. Vậy mà lại bị một học sinh trung học nghiên cứu ra. Họ vẫn không tin được. Hiệu trưởng Lữ, phiền ông mời giáo sư Ái qua đây. Chúng ta vẫn nên nghe giải thích từ ông ấy thì hơn. Rất nhanh giáo sư Ái đã tới bục chủ tịch. Ái đại pháo, đây là cách ông trả thù tôi sao? Được rồi lão hướng, tôi không rảnh rỗi đến mức đi tìm ông để trả thù đâu. Trước ngày hôm nay, tôi cũng không biết dự án mới của Ngô Thiên lại thành công đến mức này. Ngô Thiên, cậu tự mình giải thích đi. Mọi người sững sờ ngay tại chỗ. Cái gì? Không phải là thành của dự án mới nhất của Ái Xung Phong sao? Thật sự là do cậu học sinh trung học này tự nghiên cứu ra à? Thực ra cũng không có gì cần giải thích nhiều. Tài liệu cơ bản tôi đã tổng hợp xong hết rồi, nằm trong chiếc Archiver này. Nếu cần thì các ngài có thể lấy đi. Ôi trời ơi, tổ tông của tôi ơi, không được tùy tiện đưa ra như vậy đâu, dễ bị rò rỉ bí mật lắm. Chuyện này liên quan đến bảo mật. Bây giờ thực hiện kiểm soát quân sự đối với sân thử nghiệm. Tất cả những người có mặt không được phép ra ngoài. Phó đội trưởng Lương, hãy tăng cường gây nhiều tín hiệu toàn băng tần trong phạm vi 10 km quanh trường. Dưới sự triển khai của Lý Kim Vũ, tất cả mọi người có mặt đều bị kiểm soát. Tất cả các lối ra đều được phong tỏa. Giáp ngoại cốt truyện đơn binh Côn Lôn do tôi tự nghiên cứu. Một tay có thể nhấc bổng xe tải nặng 2 tấn, nhẹ nhàng nhảy một cái là cao 10 mét. Rốt cuộc phải là loại thiên tài như thế nào mới nghĩ ra được giải pháp và tư duy này chứ? Trong đống tài liệu kỹ thuật này, đối với các rào cản kỹ thuật thắt nút cổ trai, đều ghi chép chi tiết giải pháp xử lý. Tất cả kỹ thuật đi kèm đều có thể sao chép hoàn toàn. Khủng khiếp, thật sự quá khủng khiếp. Thiên tài trăm năm khó gặp của Hoa Hạ. Vậy mà nghiên cứu ra được thiết bị động lực ngưng tụ năng lượng cao hoàn toàn mới. Theo tư duy này, tôi dường như đã nhìn thấy tương lai của phản ứng nhiệt hạch siêu nhỏ rồi. Bạn Ngô Thiên, hệ thống hỏa lực này là ma quân quan trọng nhất của trang bị tác chiến đơn binh. Tại sao cậu không lắp đặt thử nghiệm? Tôi cũng muốn lắp lắm chứ, nhưng kinh phí có hạn. Chế tạo ra được hình dạng như hiện tại đã là rất tốt rồi. Ánh mắt của mọi người như kim châm nhìn về phía giáo sư Ái. Thằng nhóc này chẳng nói gì với tôi cả. Cầm 6 triệu kinh phí mà chẳng xùi tăm lấy một cái. Tôi còn tưởng dự án này hỏng bét rồi chứ. Đột nhiên ông ấy dường như nhận ra điều gì, sắc mặt thay đổi mạnh mẽ. Ngô Thiên, kinh phí tôi đưa cho cậu chỉ có 6 triệu thôi mà. Cậu đã làm thế nào vậy? Cái gì? Chỉ tốn có 6 triệu mà đã nghiên cứu ra được bộ giáp ngoại cốt truyện đơn binh này sao? Thấy mọi người đều không tin, Ngô Thiên đành phải lấy danh sách mua sắm ra. Lý Kim Vũ xác nhận đi xác nhận lại, cuối cùng có được đáp án, thực sự chỉ tốn 6 triệu.
Tốt quá rồi, 100 bộ giáp này có thể trang bị cho 10 đội tác chiến đặc chủng. Chi phí cũng chỉ có 600 triệu. Với uy lực của bộ giáp ngoại cốt truyện này, đủ để hoàn thành một chiến dịch nhỏ tại địa phương. Vật liệu hợp kim mới dùng cho bộ giáp này chủ yếu sử dụng là tinh thể hiếm, mà tinh thể hiếm lại là tài nguyên độc quyền của Hoa Hạ chúng ta. Trữ lượng toàn cầu chiếm hơn 90%. Kinh phí có thể nén súng đáng kể. Tiểu Lưu, lấy danh nghĩa của tôi liên hệ với Bộ Thương mại. Bắt đầu từ hôm nay, tất cả các đơn hàng ngoại thương tinh thể hiếm của nước Ưng và các nước phương Tây toàn bộ hủy bỏ. Tất cả tinh thể hiếm đưa vào danh mục vật tư dự trữ chiến lược, nghiêm cấm xuất khẩu. Vâng, tôi đi làm ngay đây. Bạn Ngô Thiên, làm quen chính thức một chút. Tôi là Viện trưởng Viện Nghiên cứu Vận hành Động lực Hạt nhân Hoa Hạ, chuyên gia vật lý hạt nhân và vật lý năng lượng cao. Tôi tên là Hướng Quang Minh. Trân trọng mời cậu gia nhập viện nghiên cứu của chúng tôi. Hãy liên thông thạc sĩ đến tiến sĩ, mọi đãi ngộ theo tiêu chuẩn cao nhất của hậu tiến sĩ. Nhiệt hạch siêu nhỏ liên quan đến vận mệnh quốc gia Hoa Hạ. Hãy gia nhập với chúng tôi, để chúng ta cùng nhau làm rạng danh Hoa Hạ. Ngoài ra, hôm nay tôi chính thức xin lỗi giáo sư Ái xung phong. Giáo sư Ái là chuyên gia nghiên cứu vật lý năng lượng cao và tên lửa chiến thuật. Hôm nay tôi cũng chính thức mời giáo sư Ái gia nhập viện nghiên cứu của chúng tôi, đảm nhận chức vị tổng sư trưởng, chủ trì mọi công việc nghiên cứu thường nhật của viện. Lời này vừa thốt ra, các lãnh đạo trường Hoa khoa lập tức sững sờ. Điều kiện này cũng quá hấp dẫn rồi. Viện nghiên cứu vận hành động lực hạt nhân cấp quốc gia, cả nước chỉ có 2 cái. Một cái trong đó nằm dưới quyền Hướng Quang Minh. Không chỉ mọi tài nguyên nghiên cứu và thiết bị hàng đầu quốc gia đều được ưu tiên cung cấp theo tiêu chuẩn cao nhất, mà còn có quyền kiến nghị trực tiếp lên trung ương. Có thể nói là tồn tại đỉnh cao nhất trong các viện nghiên cứu. Ngô Thiên đúng là có chút động lòng. Cậu tốn bao tâm tư trong 2 tháng để nghiên cứu ra bộ giáp đơn binh này. Đợi chính là thời khắc này. Lão Hướng, ông không nể mặt gì cả. Cái nhiệt hạch siêu nhỏ của ông còn chưa thấy tăm hơi đâu. Sao đáng tin bằng chỗ tôi được? Bạn Ngô Thiên, tôi cũng chính thức giới thiệu với cậu một chút. Tôi tên là Lam Minh Thành, chuyên gia vật lý kim loại và cơ học cậy nứt, là chủ nhiệm trung tâm thí nghiệm trọng điểm vật lý vật liệu cấp quốc gia. Mặc dù trung tâm thí nghiệm này của tôi so với viện nghiên cứu của Lão Hướng không bằng về phần mềm phần cứng, nhưng chúng tôi có tiền. Chúng tôi nắm giữ vô số bằng sáng chế vật liệu hợp kim. Dưới trường có hơn 20 doanh nghiệp nhà nước tài nguyên chiến lược. Tài nguyên có thể điều phối trong tay lên đến hàng ngàn tỷ với cậu. Căn bản không cần phải đến viện nghiên cứu cao cấp nào để tu nghiệp cả. Thứ cậu cần là lượng kinh phí dự án khổng lồ và các kênh tài nguyên thông suốt. Đến chỗ tôi đi. Mức kinh phí tối đa cho mỗi dự án của cậu sẽ trực tiếp đối chiếu với dự án trọng điểm cấp quốc gia. Mọi kênh tài nguyên đều được ưu tiên cung cấp. Tất cả ý tưởng và thiết kế của cậu ở chỗ tôi đều có thể trực tiếp triển khai. Lão Lam đây là trực tiếp lật bài ngửa rồi. Ai có thể so tài với trung tâm thí nghiệm vật lý vật liệu đang nắm giữ tài nguyên cơ bản chiến lược của toàn Hoa Hạ? So về kinh phí dự án, so về kênh tài nguyên sao? Lúc này Ngô Thiên cũng bắt đầu đắn đo. Tôi thực sự không cần mấy cái hư danh hão huyền, cũng không cần tu nghiệp thêm nữa. Kỹ thuật đều đã nằm trong đầu tôi rồi. Thế nhưng, trung tâm thí nghiệm vật lý vật liệu dù sao cũng thiên về ứng dụng. Thứ tôi cần chỉ là nghiên cứu ra những kiến thức trong đầu tôi là được rồi. Ngay lúc đó, Lý Kim Vũ nãy giờ không lên tiếng liền cười hì hì. Tôi nói này hai vị đại lão, các ngài có phải quên mất rồi không? Tôi mới là tổng trưởng tổng bộ trang bị của chiến khu Chỉ Cao, trung tướng 2 sao đấy. Theo tin tức tôi vừa nhận được, bạn Ngô Thiên đã tham gia đợt tuyển thẳng đại học và đã được nhận trước thời hạn. Chuyên ngành đăng ký chính là công nghệ kỹ thuật quân sự đấy. Lý Kim Vũ, ông dám? Sao tôi lại không dám chứ? Bạn nhỏ Ngô Thiên, chuyên ngành công nghệ kỹ thuật quân sự cậu đăng ký là chuyên ngành nhân tài đặc thiết của chiến khu Chí Cao Hoa Hạ. Sinh viên đại học được chiêu sinh thuộc diện sinh viên quốc phòng dự bị, mà tôi với tư cách là lãnh đạo chiến khu Chí Cao cũng có một đặc quyền. Tất cả sinh viên quốc phòng chỉ cần chiến khu Chí Cao có nhu cầu đều có thể trưng dụng nhập ngũ bất cứ lúc nào, không được đưa ra bất cứ điều kiện gì. Lão Lý, ông phải biết dưa ép hái thì không ngọt. Ông dám cưỡng chế Ngô Thiên nhập ngũ, tôi sẽ thề không đội trời chung với ông, sau này vĩnh viễn không qua lại nữa. Ha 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 ha. Lão Lý, tôi từ trước đến nay luôn thích dùng đức phục người. Đặc quyền cưỡng chế này tôi chưa từng dự định dùng tới, nhưng hôm nay đúng là gặp được thiên tài trăm năm khó gặp mà. Bạn Ngô Thiên, mấy điều kiện Lão Hướng và Lão Lam vừa nói, chiến khu Chí Cao của tôi đúng là không cho nổi. Nhưng tôi với tư cách là tổng trưởng tổng bộ trang bị chiến khu Chí Cao, thứ trong tay chính là quyền lực và tài nguyên.
Cậu có thể thành lập một viện nghiên cứu của riêng mình. Mọi công nghệ quân sự của tổng bộ trang bị, cậu đều có quyền tham gia xây dựng. Sau này đi theo tôi sẽ dốc toàn lực bồi dưỡng cậu, hỗ trợ cậu bước lên vị trí cao nhất. Tất nhiên rồi, tôi cũng không ép buộc cậu. Cuộc đời cậu do cậu tự chọn. Vãi thật, lão Lý này là muốn bồi dưỡng Ngô Thiên như người kế nghiệp đây mà. Thưa các vị lãnh đạo, tôi có thể suy nghĩ thêm vài ngày được không? Ồ, được chứ. Đúng là cần phải suy nghĩ cho thật kỹ. Những tài liệu kỹ thuật này của bạn Ngô Thiên tạm thời sẽ do chiến khu chỉ cao chúng tôi bảo quản. Tất cả những người có mặt đều phải ký thỏa thuận bảo mật cấp CC và đến chiến khu chỉ cao để kiểm tra gián điệp. Việc cấp tổng quyền, mong mọi người nhất định thông cảm. Tổng trưởng Lý, mấy người chúng tôi có mặt ở đây thì dễ nói, chỉ có 10 người. Nhưng bên phía sân thử nghiệm có tới mấy ngàn người. Công tác bảo mật không dễ làm đâu. Cứ làm tốt các hạng mục bảo mật theo yêu cầu đã định là được. Những người ở sân thử nghiệm đó không quan trọng đâu. Không quan trọng, sân thử nghiệm có bao nhiêu người quan sát như vậy. Cho dù có làm công tác bảo mật thì dầu gì cũng có thể nói là tất yếu. Sao có thể không quan trọng được? Ha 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 ha, lão Lư à. Ông bao nhiêu năm rồi vẫn không chịu thông suốt. Ông quên mất tôi còn có một thân phận khác rồi sao? Thứ tôi muốn chính là để họ dò dỉ ra đấy. Nếu một hạng mục vốn cần bảo mật, sau khi cân nhắc tổng hợp thấy việc dò dỉ càng có thể bảo vệ an ninh và lợi ích quốc gia hơn, thì còn bảo mật làm gì nữa? Bộ giáp ngoại cốt truyện đơn binh do bạn Ngô Thiên nghiên cứu, khi diễn tập ở sân thử nghiệm, hiệu năng thể hiện ra không quá một nửa. Dùng một món hàng bán thành phẩm để đánh lạc hướng các thế lực thù địch. Còn có vận măng nào tốt hơn những khán giả này sao? Vãi thật, gừng càng già càng cay. Hê hê hê, nếu không thì sao người ta lại nói ông ấy là cục trưởng cục chiến hốt của Hoa Hạ chúng ta chứ? Người nói vô tình người nghe hữu ý. Ngô Thiên đột nhiên nhìn về phía Lý Kim Vũ, tổng trưởng Lý. Cục chiến hốt của ngài là cơ quan như thế nào vậy? Sao thế? Cậu có hứng thú với cục chiến hốt của tôi à? Vâng, vô cùng hứng thú luôn. Cục chiến hốt là một cơ quan tình báo quân sự do chiến khu chỉ cao Hoa Hạ thành lập nhiều năm trước, và cũng là cơ quan tuyên truyền bí mật. Mục đích chính là trên cơ sở không làm lộ tình báo quân sự cốt lõi, tối đa hóa việc phát động các chiến dịch tuyên truyền dư luận, bảo vệ tôn nghiêm của Hoa Hạ, răn đe thực lực thù địch. Con đường trỗi dậy chưa bao giờ là dễ dàng. Cho dù tôi có hắc thì phát triển cũng cần thời gian. Nước Ưng khi cảm nhận được địa vị bá chủ của mình bị đe dọa, chắc chắn sẽ thực hiện các biện pháp trả đũa có mục tiêu. Mà cục chiến hốt và tổng bộ trang bị là cùng một nhóm người, hai cái bảng hiệu, vừa là tổ chức vũ lực cao nhất, vừa là bộ phận chiến lược thực hiện răn đe đối ngoại. Cứ như thể được đo ni đóng giày cho tôi vậy. Thưa cục trưởng, tôi có thể gia nhập cục chiến hốt được không? Sao cơ?